Không biết mình vừa đi nắng và mình mệt hay không, nhưng mà mình thấy nước rất là ngon. Cái vị của nó rất là tinh khiết, y như là mình uống Aquafina, nhưng mà mình so với La Vie thì La Vie nó sẽ hơn Aquafina rất là nhiều.